đừng vô nhân thân che bao ký ức xót xa hơi mẹ ai đã dâu ngủ những dòng sông cùng em mã chạy về hướng đông còn đã vẽ hình hài quê hương bao nhiêu khúc hát xưa của mẹ còn bao nhiêu lời ru con vẫn chưa được nghe tạm biệt Việt Nam quê hương ta đẹp lắm.